Người hát giữa đêm. Đây là câu chuyện về Phúc, một cậu học sinh lớp 11, sống ở một vùng quê ven sông cách trung tâm gần 40 km. Nhà nghèo, từ nhỏ cậu đã thường xuyên phụ giúp tại một bếp ăn tình thương trong xã. Những hôm đông người, Phúc ở lại đến tận khuya để rửa chén, dọn dẹp rồi mới đạp chiếc xe cũ về nhà. Con đường về dài hơn 3 cây số, một bên là ruộng lúa, một bên là con sông đen ngòm. Ban đêm nơi đó gần như không có ánh đèn, chỉ có tiếng côn trùng và tiếng nước vỗ bờ. Bà nội thường dặn, đi đêm thì cứ im lặng mà về, đừng hát hò. Khu này ngày xưa nhiều người chết đuối lắm. Phúc chỉ cười, nghĩ đó là chuyện người già dọa trẻ con. Một tối cuối năm, sau khi dọn dẹp xong, cậu vừa đạp xe vừa nghêu ngao hát. Đi được nửa đường, Phúc bỗng nghe phía sau có tiếng nước ê tỏm y như ai vừa nhảy xuống sông. Cậu quay lại. Không có ai. Gió bỗng lạnh hơn hẳn. Nhưng rồi cậu vẫn tiếp tục hát cho đỡ sợ. Từ đêm đó, những chuyện lạ bắt đầu xảy ra. Vài ngày sau, Phúc sốt cao liên tục, phải nhập viện. Sau khi hạ sốt, cậu lại xuất hiện những cơn đau đầu dữ dội. Hai bên thái dương đau như có người dùng búa gõ liên hồi. Vai và gáy nặng trĩu, giống như đang cõng một người trên lưng. Bác sĩ kiểm tra, xét nghiệm, chụp chiếu đủ thứ nhưng không phát hiện bất kỳ bệnh gì. Mỗi đêm nằm ngủ, Phúc đều gặp một giấc mơ giống nhau. Cậu đang đạp xe trên con đường ven sông. Phía sau vang lên tiếng đạp xe lộc cộc. Có ai đó đang đi theo. Dù cố đạp nhanh đến đâu, tiếng xe ấy vẫn ở ngay phía sau lưng. Rồi một giọng phụ nữ khàn khàn cất lên, để cho tôi về cùng với. Phúc giật mình quay đầu. Trên chiếc xe phía sau là một người phụ nữ tóc dài, mặt trắng bệch, quần áo ướt sũng như vừa được vớt lên từ dưới sông. Đôi mắt cô ta mở to, nhìn chằm chằm vào cậu. Đêm nào Phúc cũng tỉnh dậy trong tiếng hét. Tình trạng ngày càng nặng hơn. Ban ngày, cậu luôn cảm thấy có ai đó ngồi trên vai mình. Có lúc đang học, cậu còn nghe thấy tiếng phụ nữ khe khẽ hát ngay bên tai. Mẹ Phúc lo lắng đem chuyện kể cho bà nội. Nghe xong, bà nội im lặng rất lâu. Đêm đó, bà mơ thấy ông cố và ông nội đã mất cùng về đứng trước sân nhà. Ông cố nói, đứa nhỏ bị người chết đuối theo. Nó gặp trên đường về đêm, lại còn hát nên bị chú ý. Ông nội còn chỉ tay lên đầu Phúc rồi nói, nó đang ngồi trên vai thằng bé. Sáng hôm sau, bà nội mời một bà cụ trong xóm đến xem. Vừa nhìn Phúc, bà cụ liền bảo, tối đó nó có đi ngang bến sông cũ phải không? Mọi người sững sờ. Đó chính là đoạn đường Phúc vẫn đi qua mỗi ngày. Bà cụ kể rằng nhiều năm trước, ở bến sông ấy có một cô gái trẻ vì chuyện tình cảm mà nhảy xuống sông tự vẫn. Từ đó, đêm khuya nhiều người nghe thấy tiếng hát của phụ nữ vọng lên từ mé sông. Chiều hôm ấy, bà nội chuẩn bị một mâm cúng nhỏ. Khi nén nhang vừa cháy được một nửa, Phúc bỗng ôm đầu kêu đau dữ dội. Cậu cảm thấy vai mình nhẹ dần, như có vật gì đó vừa rời khỏi người. Đêm đó, lần đầu tiên sau nhiều tuần, Phúc ngủ một giấc thật sâu. Sáng hôm sau thức dậy, cơn đau đầu đã biến mất. Vai gáy cũng không còn nặng nữa. Từ đó về sau, mỗi lần đi qua con đường ven sông ấy vào ban đêm, Phúc không bao giờ dám hát nữa. Bởi đến tận bây giờ, cậu vẫn nhớ như in ánh mắt của người phụ nữ trong giấc mơ. Một ánh mắt như đang tìm kiếm ai đó để cùng mình trở về từ con sông đen lạnh ấy.